Bạn cùng phòng nói giường của tôi làm từ nắp quan tài, bảo tôi gõ đầu giường 3 lần trước khi đi ngủ. Nếu không sống được 3 ngày. Tôi gọi cô ta là điên. Ai biết vừa ngủ, có người đóng quan tài vào sau đầu tôi. Tôi tỉnh dậy nhanh chóng chạm vào sau đầu. Không bị thương, chạm vào gối mềm cũng không có gì. Có thể là đúng theo lời của bạn cùng phòng. Tiềm thức đang làm gì đó. Tôi thở phào nhẹ nhõm và định nằm xuống, nhưng lại thấy Tiểu Mẫn đang ôm một con búp bê vải đứng bên giường em, dùng đinh đâm vào sau đầu búp bê. Trong khi lẩm bẩm Song Đình Đóa Đinh, tôi vội vàng hỏi Tiểu Mẫn có ý gì. Tiểu Mẫn lại lạnh lùng nói mau xuống đây dập đầu lên giường. Bây giờ vẫn còn kịp. Trái tim tôi đập thình thịch. Mặc dù có sợ hãi, nhưng chuyện dập đầu lên giường tôi không thể làm được. Ai ngờ Tiểu Mẫn lại nói, bạn không thấy giường trong ký túc xá của chúng ta có vấn đề gì sao? Tôi nhìn 4 cái giường, dán tường gọn gàng, không có gì lạ cả. Lúc này Tiểu Mẫn lấy ra một cái la bàn người sống. Hướng người ngủ Bắc Nam, giường của chúng ta đều được đặt ở hướng Bắc Nam. Rõ ràng đều là giường cho người ta ngủ. Da đầu của tôi cọ sát một chút rồi, nhưng hãy bình tĩnh. Giường trong toàn bộ ký túc xá đều được đặt theo hướng này. Chẳng phải tất cả mọi người ngủ đều bị điên sao? Tôi không thèm để ý đến cô ta nữa. Tôi ngủ thiếp đi, nhưng ai biết sáng hôm sau thức dậy, nước ép đỏ trên gối tôi, chạm vào sau đầu, có một vết thương cỡ móng tay. Tôi nhảy ra khỏi giường liền đi tìm Tiểu Mẫn. Ai biết Tiểu Mẫn không có ở ký túc xá, chỉ để lại một ghi chú, đến gặp tôi ở cây châu chấu lớn, đừng đến bệnh viện. Tôi ngạc nhiên, cảm giác như có gì đó trong câu nói này. Đẩy xe đạp lên và đi về phía cây. Ai ngờ vừa rẽ vào góc thì đụng phải dì Vương. Dì Vương muốn tôi đưa bà ấy đến bệnh viện. Khoảnh khắc hoảng sợ, không biết đây là trùng hợp, một số loại âm mưu không thể giải thích, nhưng nhìn bạn học không trốn học được, đành phải chở dì ta qua. Ai ngờ vừa đến cửa bệnh viện, dì Vương đột nhiên nói, con bé này, dì ổn, dì đang cứu cháu. Tôi đột nhiên ngơ rồi. Dì Vương mặt đầy sợ hãi nói, đêm qua có ai gọi tên cháu không? Bảo cháu trốn đừng đi viện, làm sao dì ta biết được? Dì Vương ngẫu nhiên nhìn phía sau đầu tôi, xong rồi, vẫn đến muộn. Cháu đã quan tài nguyền rủa, phía sau đầu bị quan tài nhìn chằm chằm, không sống sót được đêm nay. Đầu tôi nổ tung ngay lập tức, nhanh chóng cầu xin dì Vương, chuyện gì đang xảy ra vậy? Song Đinh là người mất phải phong ấn quan tài, Đóa Đinh là quan tài nhìn chằm chằm làm tổn thương hồn phách của người sống. Người thân nhất sẽ ở bên niệm Song Đinh Đóa Đinh. Chỉ muốn lừa cháu thôi, nhưng tại sao Tiểu Mẫn lại muốn hại tôi? Hôm qua là ngày đầu tiên đi học, tôi thậm chí còn không biết cô ta. Dì Vương đột nhiên mặt đầy hoảng loạn, nói lắp rằng cô ta không phải là người, mà là một con ma quan tài. Cái quái gì thế này? Bởi vì đây là lừa quá nhiều người, nếu muốn sống thì đừng hỏi. Nhanh chóng đi mua một cái rèm giường màu đỏ lớn, đóng kín toàn bộ giường. Tối nghe thấy gì cũng đừng ra ngoài. Còn nữa, đừng đi đến cây châu chấu lớn ở phía sau núi. Nói xong liền vội vàng bỏ đi. Tôi không biết dì Vương nói gì nữa, nhưng chỉ cần vội vàng tối qua Tiểu Mẫn dùng đinh đâm vào sau đầu búp bê, tôi sẽ có một vết thương ở sau đầu. Tôi tin tưởng dì Vương. Hơn nữa, dì ta làm quản gia ở đây nhiều năm rồi, chắc chắn biết nhiều hơn. Tôi lập tức đi chợ mua rèm giường lớn màu đỏ, ngắm nhìn toàn bộ thị trường, không có loại màu đỏ lớn này. Cho dù đặt làm cũng phải ngày hôm sau mới có thể lấy. Thấy trời sắp tối rồi, vẫn chưa mua được. Vì vậy, tôi vội vã quay trở lại, muốn hỏi dì Vương xem có bán ở đâu không. Ai biết khi đi ngang qua trạm rác của trường, tôi thấy một nhân viên bảo vệ đang lục lọi thùng rác, trong tay đang cầm tấm màn giường lớn màu đỏ. Tôi nhanh chóng đi qua để xin ông bán rèm giường cho tôi. Không ngờ hắn lại nhìn tôi một cách kỳ lạ, nói dù sao cũng là nhặt được, bạn trực tiếp lấy đi là được. Tôi rất biết ơn, vội vã trở về ký túc xá. May mắn thay, tất cả đã được đóng gói trước khi trời tối. Tôi vừa thở phào nhẹ nhõm, Mẫn trở lại. Nó nhìn chằm chằm vào rèm cửa của tôi một lúc, đột nhiên nói một câu, tốt nhất bạn nên tháo rèm giường này ra. Tôi cũng không có đầu óc, quay lại trực tiếp, bạn có sợ không? Ai ngờ Tiểu Mẫn lại nói giường của bạn là nắp quan tài, thêm vào đó là rèm giường màu đỏ. Không phải nhìn ra một cái quan tài màu đỏ sao? Thật sự là người nên sống thì muốn chết. Đột nhiên tôi tỉnh ngộ ra, bởi vì nó trông giống như một cái quan tài, nhưng một cái quan tài quỷ làm sao có thể sợ quan tài? Lập trường vừa vững chắc của tôi lập tức lại rối tung lên. Ngay lúc đó, hai người kia không nói nhiều. Bạn cùng phòng đột nhiên nổi giận, tại sao bạn không nói đó là một cái quan tài? Hôm qua bạn nói giường của Tống Đình là nắp quan tài. Tôi không thể nhìn được nữa, không ngờ bạn lại đi quá xa. Tống Đình, đừng để ý đến cô ta. Rất nhiều bạn học đều lắp rèm giường, chẳng lẽ mọi người đều sống trong quan tài sao? Tôi nghĩ giường của cô ta trông giống như một cái giường xác chết. Nói rồi lại đây giúp tôi, để tôi đi ngủ. Kéo rèm giường lên, không thể nhìn thấy, không thể nhìn thấy. Tôi cũng nghĩ vậy, hãy vượt qua tối nay trước. Nhưng ngay khi tôi chuẩn bị nhấc chân lên giường, Tiểu Mẫn đột nhiên nói hai tay các ngươi bị đau. Điều này không thể giấu được nữa. Tôi lập tức giật mình, sao lại xuất hiện hai cái tay đóng đinh? Tôi cứ tưởng họ sẽ cãi nhau với Tiểu Mẫn, ai ngờ họ không nói một lời, quay lưng đi ngủ. Nghĩa là sao?
Chìa khóa, nếu Mẫn là ma quan tài, chẳng phải quan tài cũng là đồng bọn với hắn sao? Sao lại sợ hắn? Tôi vô thức nhìn Tiểu Mẫn, chỉ thấy cô ta lại ôm một con búp bê vải, dùng đinh đâm vào sau đầu búp bê. Một bên nhanh chóng đọc xong đỉnh đó đinh. Tạm dừng đóng đinh, có một cơn đau ở phía sau đầu tôi. Dùng tay sờ, nước ép dưa hấu đen chảy ra. Lúc này Tiểu Mẫn đột nhiên dừng lại. Tôi cũng chỉ có thể cứu người đến đây, phần còn lại phụ thuộc vào cuộc sống của bạn. Nói xong liền đi ngủ. Tôi hoảng sợ. Thế nghĩa là sao? Cũng chính lúc này, tôi đột nhiên phản ứng lại. Tiểu Mẫn là để tôi bị đóng đinh, nói cách khác là sợ ma quan tài làm tổn thương tôi. Nếu giường của tôi là giường quan tài, sau đó, một khi tôi ngủ hai kẻ kia sẽ đóng quan tài của tôi. Cho nên Tiểu Mẫn bảo tôi tránh đóng đinh, thật ra là đang cứu tôi. Nhưng tôi nghĩ lại, nếu giường của tôi không phải là giường quan tài thì sao? Vậy đây không phải là lời nguyền quan tài mà dì Vương nói sao? Cốt lõi của tất cả các vấn đề nằm trên giường của tôi. Cho dù nó có phải là nắp quan tài hay không, chỉ cần ném nó đi. Giường của tôi không phải là giường quan tài. Nếu người quản lý muốn làm hại tôi, dì không thể đóng quan tài nếu Tiểu Mẫn muốn làm tổn thương tôi. Rèm giường đó có thể trừ tà. Điều quan trọng nhất là bất kể họ muốn hại tôi là ai, chắc chắn sẽ có một bên tìm cách ngăn tôi vứt cái giường đi. Đến lúc đó tình hình có thể tự hủy. Nhưng không ai biết cho đến khi tôi ném tấm giường vào mương nước phía sau trường học. Không ai ngăn cản tôi. Mọi thứ quá tốt đẹp. Nó làm tôi thêm một chút bất an. Tôi lại nhìn kỹ tấm giường này. Rõ ràng là một tấm nén thông thường. Nhà ai sẽ dùng giường làm quan tài? Nhưng Tiểu Mẫn cũng không ngốc như vậy đâu. Nghĩ rằng tôi không thể nhìn thấy. Chẳng lẽ trong này có bí ẩn tôi không hiểu sao? Cũng không quan trọng nữa. Tôi lại đẩy tấm giường xuống vực sâu của rãnh sông, cho đến khi toàn bộ chìm xuống. Lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Đang quay lại và quay lại, đột nhiên nghe thấy trên cỏ có tiếng khóc của một cậu bé. Lưng tôi lạnh toát. Nửa đêm này đâu ra đứa trẻ? Tôi sợ quá nên quay đầu bỏ chạy. Nhưng điều kỳ lạ là càng chạy tôi lại càng gần âm thanh này. Linh hồn tôi sắp mất rồi. Một hơi chạy ra đường cái, nhìn đèn đường sáng mới được coi là kiên định. Tôi nhớ bà tôi đã dạy tôi, đi đường đêm nếu sợ thì nâng vai mà đi. Vai người có 3 thước linh hoạt, nhưng mà cách đó 10 mét. Tại sao lại sợ? Là bởi vì ngọn lửa đó đã tối đi. Giúp một chút là có thể làm cho ngọn lửa bùng lên trở lại. Tôi dồn lên tinh thần, mau đi đỡ vai đi. Nhưng vừa mới đưa qua, tôi tìm thấy một bàn tay khác đang đặt trên vai tôi. Trái tim tôi lạnh ngay lập tức. Từ từ nhìn lại, phát hiện trên lưng không biết khi nào cậu bé ướt sũng, sắc mặt tái nhợt, một đôi mắt trắng bệch nhìn chằm chằm vào tôi, trong khi nói về việc cõng tôi. Bế tôi, dùng tay một bên được không? Dừng lại và chọc vào sau đầu tôi. Tôi mất hồn ngay tại chỗ, nhưng tôi giống như bị đóng băng, miệng không mở, chạy trốn không được, chỉ có thể trơ mắt nhìn cậu bé kia phía sau đầu tôi. Càng chọc càng nhanh, tôi đau quá. Ngay khi sắp sụp đổ, đột nhiên từ một bên truyền đến một giọng nói. Bạn học, hơn nửa đêm sao cháu lại mang theo một cái nắp quan tài? Tập tiếp theo, tôi bị đè bởi một cậu bé bám trên vai, không cử động được. Ngay khi sắp sụp đổ, đột nhiên từ một bên truyền đến một giọng nói. Bạn học, hơn nửa đêm sao cháu lại mang theo một cái nắp quan tài? Câu nói này giống như phá lời nguyền. Cơ thể tôi lỏng lẻo, cậu bé trượt khỏi tôi, rơi xuống đất. Hóa ra là cái giường mà tôi vừa vứt đi. Vị trí đầu giường có một cái đinh quan tài màu đỏ. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhìn lại, hóa ra là ông bảo vệ đã cho tôi rèm giường màu đỏ trước đó. Đầu tiên hắn lấy ra một phù hiệu, nó được dán trên bảng giường đó. Sau đó một tay nắm lấy tay phải của tôi, tay còn lại trên trán tôi, đập liên tục 3 lần. Tôi hít một hơi thật mạnh, bình tĩnh lại. Biểu tượng đó đột nhiên xuất hiện trên bảng giường, toàn bộ cũng bốc cháy. Tôi chưa kịp nói chuyện, ông bảo vệ rất vội hỏi tôi nhanh cho tôi biết ngày sinh của cháu. Tôi thấy ông bảo vệ này giống như một người biết đường. Tôi nhanh chóng nói với ông ta, ai ngờ bảo vệ đột nhiên nhíu mày. Nhiều năm rồi, họ đang đợi cháu. Ngay lập tức da đầu tôi tê hết cả người. Ý ông là gì? Hôm nay gặp cháu ở trạm rác, tôi cảm thấy có gì đó không ổn với cháu. Vì vậy, tôi đã ở quanh đây chờ cháu xuất hiện. Quả nhiên bị tôi đoán trúng rồi. Tôi hoàn toàn bối rối. Lúc này ông bảo vệ cũng bình tĩnh một chút. Nói có phải có một người bảo bạn lắp rèm giường màu đỏ không? Người kia bảo cháu tránh mặt tôi. Gật đầu, ai ngờ bảo vệ lại nói vậy là đúng rồi. Họ là một nhóm, tất cả đều là ma quan tài. Đầu tôi nổ tung. Làm sao có thể? Lúc này bảo vệ chỉ vào ký túc xá của chúng tôi. Phòng cháu có một cái quan tài giống nó không? Quả nhiên nhìn từ góc độ này, tòa nhà ký túc xá của chúng tôi một đầu cao một đầu thấp, thực sự giống như một chiếc quan tài. Đây chính là sự sơ suất trên đầu phong thủy tuyết lạc. Và vùng đất này được hỗ trợ bởi núi âm, đối mặt với cửa ma, còn gọi là miệng quan tài. Đây gọi là thở lễ khí. Và từ tối qua, họ bắt đầu đặt nắp quan tài cho bạn. Ý nghĩ về chiếc giường quan tài, đây gọi là hơi thở hiến tế. Kêu gọi người sống, còn được gọi là hiệu ứng mong đợi. Cháu trúng 3 chiêu, nếu không phải tôi vừa cứu cháu kịp thời, cháu chót rồi. Nhưng chuyện gì đang xảy ra vậy? Ông thở dài nói mấy năm trước,
Hiệu trưởng của bạn đến Mơ Câu để đánh bạc vì biển thủ công quỹ, dẫn đến thâm hụt tài chính của trường. Giáo viên không đủ, lại không tuyển được học sinh, sắp bị kiểm tra. Hắn liền mời một thầy phong thủy đến phá cục. Sư phụ phong thủy nhìn thấy mảnh đất quan tài này, chỉ cần xây một cái quan tài có thể đảm bảo hiệu trưởng thăng chức phát tài. Nhưng ai biết khi đào nền móng, đào ra vô số quan tài thối rữa. Hiệu trưởng sợ. Phong thủy sư nói những linh hồn trong quan tài này bị nguyền rủa, không thể siêu sinh. Nếu dừng lại ở đây, những linh hồn này sẽ làm cho tất cả các lãnh đạo nhà trường, gia đình tàn nát. Nếu có thể khiến họ tái sinh, có thể bảo đảm mọi người thăng chức phát tài, sống lâu trăm tuổi. Điều kiện là lấy nữ sinh trong ký túc xá giao dịch với quỷ hồn, chỉ cần làm vỡ những chiếc quan tài này, làm thành giường ngủ, đặt vào mỗi ký túc xá, chờ nữ sinh mới vào trường ngủ, sẽ bị đinh quan tài đâm vào sau đầu. Sau khi phá quan, những linh hồn này có thể được tái sinh, hóa thân. Hoàn thành 3 năm chuyển sinh là coi như xong quỷ kèo. Lãnh đạo nhà trường vui vẻ đồng ý. Vài năm sau, lãnh đạo được thăng chức. Trong tòa nhà ký túc xá này, mỗi ngày đều có rất nhiều nữ sinh lặng lẽ biến mất. 3 năm sau, hiệu trưởng nghĩ rằng tình hình đã được giải quyết, tin thầy phong thủy đến hỏi. Ai ngờ thầy phong thủy lại nói, ngoài ra còn có một vị vua ma chưa được tái sinh, cần 100 năm tìm người, con cái hợp bát tự mới được. Vì vậy, hiệu trưởng bắt đầu làm tất cả các loại thủ thuật đặc biệt. Thoạt nhìn là xem tài năng, thực ra là xem bát tự, cuối cùng cũng phải đợi cháu. Vì vậy, những đứa trẻ đã được tái sinh, tất cả đều giả dạng thành nhiều danh tính khác nhau, ở quanh trường, cùng nhau làm trò chơi dẫn cháu vào cửa tử. Nếu tôi không nhầm, cái kia Tiểu Mẫn và lão bà Vương, chắc là cánh tay trái phải của quỷ vương. Ngày đầu tiên tái sinh, Tiểu Mẫn dẫn bạn đến giường. Cái này gọi là tiểu quỷ kiểm tra. Sau khi kiểm tra, nhưng bát tự của cháu đúng rồi. Vì vậy, hắn ta đã hợp tác với bà Vương, người quản lý ký túc xá, để cùng nhau làm trò, dẫn cháu mang bảng giường ra, mượn khí âm của đêm trăng tròn hôm nay, hoàn thành câu hồn tái sinh, nếu tôi không xuất hiện kịp thời. Giờ cháu đã chết rồi. Tôi nghe xong hoàn toàn suy sụp, không nghĩ tới khổ hạnh học 10 năm, mong chờ đại học hóa ra lại là bộ dáng quỷ quái này. Tôi lập tức dập đầu 3 cái cho ông bảo vệ để cảm ơn đã cứu mạng. Thật là bảo vệ đi nói. Ta vừa rồi không phá được quỷ vương, chỉ phá luật của hắn thôi. Người có thể thực sự luyện quỷ vương chỉ có chính ngươi, không ai cả. Và tôi giả làm nhân viên bảo vệ ở đây vài năm, cũng là đang chờ cháu xuất hiện. Nhưng ta làm sao có thể là đối thủ của quỷ vương? Tốt hơn là tôi nên chạy trốn cả đêm. Ai ngờ ông lại nói, cháu sẽ không rời khỏi ngôi trường này khi còn sống. Tôi lập tức ngã xuống đất. Để tôi đi diệt quỷ vương, còn không bằng tôi trực tiếp ngỏm đây. Lúc này bảo vệ lấy ra một cái lệnh phù từ trong túi. Đây là võ lôi lệnh của tôi. Một tay cầm lệnh phù trốn trên giường. Một khi quỷ vương xuất hiện, đánh liên tiếp 3 cái vào hắn, kêu 3 tiếng chém, mọi thứ sẽ kết thúc. Quỷ vương tấn công, những tiểu quỷ đã tái sinh cũng không sống được bao lâu, có cơ hội để đẩy chúng ra khỏi cơ thể, sau đó đem những hồn ma của người gọi lại cơ thể. Nói cách khác, tôi không chỉ phải tự cứu mình, mà có thể cứu tất cả mọi người. Và hắn cũng sẽ xuất hồn ở gần tôi, giữ tôi an toàn. Khoảnh khắc cảm giác tin tưởng tăng vọt, nhận lệnh phù đánh quỷ vương. Tôi lấy hết can đảm đi về ký túc xá, bắt đầu từ cửa. Tôi đã tìm thấy rất nhiều bạn học đều dùng một loại ánh mắt kỳ lạ nhìn lén tôi. Tôi biết bọn họ đều là người bị câu hồn, là quỷ chuyển thế. Vì vậy, tôi cố tình đặt lệnh phù trong túi, khoe nhiều hơn một chút. Rõ ràng là ánh mắt của họ hơi bối rối. Bây giờ trong lòng tôi còn biết nhiều hơn. Nhưng khi tôi đi ngang qua văn phòng quản lý ký túc xá, đột nhiên một lực lớn kéo vào. Tôi lập tức đổ mồ hôi lạnh. Trong tiềm thức liền vung lệnh phù liên tiếp 3 lần. 3 tiếng la hét. Ai ngờ dì Vương lại có vẻ nghi ngờ, cháu gái, tại sao lại cầm một cái lệnh phù ma? Quả nhiên hắn lại bắt đầu làm trò, lừa tôi vứt bỏ lệnh phù. Vì vậy, tôi đã bịa ra một cái cớ để rời đi. Ai ngờ dì Vương lại bắt được tôi. Tôi nghĩ cháu xem xong cái này vẫn chưa muộn. Nói rồi lấy điện thoại ra, mở một video. Bên trong hóa ra là tôi vừa ở trên đường. Hình ảnh một người nói chuyện với chính mình. Ngạc nhiên, làm sao có thể? Tôi thấy cháu rời khỏi ký túc xá với tấm trải giường. Biết có vấn đề rồi. Vì vậy, tôi đã theo dõi cháu, cứ nhìn cháu ném cái giường xuống cống. Tôi nghĩ chắc chắn sẽ chọc giận những con ma quan tài đó. Chắc chắn rồi, nhưng cháu dừng lại giữa đường. Sau nửa ngày lẩm bẩm, bắt đầu nói chuyện với không khí. Vì vậy, tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra và ghi lại video này. Tôi biết cháu hoàn toàn bối rối. Hàng ngàn lời nói đều không đáng tin bằng chứng cứ. Tôi nhìn mình trong video, không thể không tin đó là sự thật. Nhưng nếu là dì Vương dùng ai xử lý thì sao? Nhưng một người dì 50 tuổi, làm sao có thể dùng ai? Nhưng nếu tái sinh, là một thân pháp ký sinh trên người, là một con ma trẻ và thông minh, bí mật học ai? Hoặc là nói đây là một loại che mắt? Tôi càng nghĩ càng loạn. Tôi thực sự không biết phải tin ai. Và dì Vương cũng nhìn thấy sự bối rối của tôi. Chỉ cần hất tóc ra và cho tôi xem phía sau đầu của dì ấy, tất cả những bóng ma quan tài sẽ có một cái lỗ ở phía sau đầu.
Cháu sen trên đầu tôi có không? Tôi cũng không thể quản lý nhiều như vậy nữa. Trực tiếp lục soát toàn bộ da đầu của dì Vương một lần. Đừng nói cái lỗ, không có một vết sẹo nào. Nhưng nếu dì ta đi ghép da thì sao? Tôi thực sự không thể tin tưởng bất cứ ai nữa. Nhưng tôi đột nhiên muốn hiểu một logic. Ba người họ ngăn cản lẫn nhau, nhưng ít nhất có một bên thực sự muốn bảo vệ tôi. Khi tôi không thể phân biệt được tình hình, sao tôi không để họ tạm thời khiêu khích nội chiến trước đi? Nói nhiều thì mất, họ càng cho tôi nhiều thông tin, tôi càng có nhiều khả năng thoát khỏi mớ hỗn độn này. Vì vậy, tôi đã nói về việc gặp ông già bảo vệ. Nói hết rồi, ai biết dì Vương sau khi nghe xong trực tiếp vỗ đùi. Đạo sĩ gì vậy? Hắn mới là quỷ vương,